Hôm nay để kỷ niệm ngày 22 tháng 2 năm 2022 thì mình sẽ quyết định làm món cua thật là ngon. Tại sao hai thứ này liên quan đến nhau thì mình cũng không biết, mình thích cua thì mình làm thôi. Dù sao thì món cua này sẽ được làm với hai loại sốt, một là sốt cà chua, hai là sốt bechamel cũng vị cua luôn. Sau đấy sẽ được phủ phô mai lên trên, nướng trong lò nướng và ăn cùng với cả bánh mì. Mình sẽ gọi món này là crab lasagna. Chúng ta cùng bắt đầu thôi nhé. Việc đầu tiên chúng ta cần làm là luộc cua. Trong một nồi nước nóng cho 3 tép tỏi, tầm 100g giấm, khoảng 4 thìa muối. Các bạn có thể nếm nước nên mặn và hơi chua thì luộc mới thấm vị. Sau đó cho cua vào. I'm so sorry cua, nhưng mà tao đói bạn ạ. Luộc khoảng 7 phút thì chúng ta sẽ cho ra một hộp nước đá lạnh để cua không bị chín quá. Nhưng mình sẽ chỉ bỏ càng và cẳng chân, sau đó bỏ phần thân luộc thêm 3 phút nữa là được. Hành tím sau khi cắt đầu bóc vỏ và chia làm đôi, cắt ngang thân hành và thái nhiều lát mỏng. Nhớ đừng thái hết tới đuôi, chúng ta phải giữ đuôi để tẹo băm cho dễ. Sau khi đã thái hết cả hai lát rồi thì sẽ xoay ngang ra và băm hành thành nhiều lát mỏng. Băm xong chúng ta sẽ cho ra một bát riêng để tẹo dùng. Tiếp theo là tỏi, ép 6 tép tỏi xuống bằng lòng bàn tay, ép dẹt để cắt cho nó dễ. Xếp thành hàng ngang và thái thành thật là nhiều lát mỏng. Sau khi đã thái hết thì hãy gom lại và xoay ngang. Sau đó chúng ta sẽ băm tỏi ra. Dùng dao băm cho tới khi tỏi thật là nhuyễn. Băm đi băm lại nhiều lần và có thể dùng dao để ép xuống cho tỏi mịn hơn. Sau khi mà các bạn đã băm hết rồi thì có thể gom lại và để vào chung với cả hành lúc nãy. Tiếp theo là cà chua đóng hộp. Mở hộp ra, dùng dụng cụ mở hộp. Các bạn có thể đổ ra thớt để cắt, nhưng mình thì sẽ cho máy xay vào trong hộp rồi xay thôi. Xay nhẹ để cà chua nó không bắn ra ngoài. Trong nồi con ở nhiệt độ vừa cho dầu ô liu. Dầu nóng rồi thì sẽ cho hành và tỏi. Chúng ta muốn xào cho gia vị, xào tới khi hành và tỏi trở nên gần như là xuyên thấu thì có thể cho cà chua nghiền vào khoảng 400g thôi. Sau đó sẽ cho 5 nhánh húng quế, đun khoảng 15 phút cho tới khi nước cà chua cạn bớt và sốt đặc. Dùng đũa gắp lá húng quế ra, nhớ kiểm tra kỹ đừng để lá nào còn sót. Bây giờ chúng ta sẽ lọc thịt cua. Cua bỏ ra khỏi nước đá đang ngâm lúc trước. Thân cua tách mai và thân ra, nhớ giữ lại phần mai để tẹo chúng ta còn dùng tiếp. Có rất là nhiều cách bóc cua, ở đây mình sẽ hướng dẫn cách mình hay dùng nhất. Đầu tiên là càng, tách cẳng ra và dùng kéo để cắt hai đầu. Sau đó là sẽ cắt dọc cẳng và mở vỏ ra là có thể lấy được thịt cua dễ dàng bằng tay rồi. Làm tương tự với các còn lại. Nhớ là phải rất là cẩn thận vì vỏ cua rất cứng nên lúc cắt vỏ có thể bắn lung tung hoặc có khi là trượt vào tay. Chỗ nào mà thấy khó quá thì cứ dùng đũa hoặc là nhíp để gắp thịt cua ra là được. Tiếp theo là phần càng. Phần càng thì chúng ta sẽ bẻ cái càng nhỏ ra trước, sau đấy dùng kéo cũng cắt dọc và mở vỏ ra. Khi bóc vỏ cua nên là nhẹ nhàng thôi để có thể lấy được cả lớp xương mỏng ở bên trong ra cùng với vỏ luôn. Tương tự như phần càng ở chân, chúng ta sẽ cắt đầu đuôi và cắt dọc phần cẳng. Sau đấy là lấy thịt ra. Ở phần cẳng còn lại bé hơn thì cắt đầu đuôi và có thể dùng nhíp để gắp ra là được rồi. Thân cua, nhớ bóc mang cua ra trước. Thường ở phần này có rất là nhiều cặn bẩn ở chỗ giúp cua lọc khí. Sau đó bẻ thân làm đôi để bóc cho dễ. Có rất là nhiều thịt ở phần thân này nhưng mà các bạn cứ tiếp nhận bóc thôi. Thân cua có rất là nhiều khoang và trong khoang thì sẽ có thịt. Chỗ nào khó quá thì lại cứ dùng đũa hoặc là nhíp để bóc ra. Nhớ là bóc cẩn thận vì xương ở đây rất là mềm và mỏng nên là nó sẽ dễ dính vào thịt. Sau khi bóc hết thịt ra, nhớ phải kiểm tra một lần nữa. Dùng tay và kiểm tra cẩn thận từng miếng thịt để chắc chắn là không còn xương hay là vỏ của cua. Vì lúc mà đang ăn ngon mà tự nhiên cắn vào vỏ thì đương nhiên là sẽ rất là khó chịu rồi, mất cả ngon. Mình lọc kỹ rồi mà vẫn sót mất 3 mảnh. Phần mai lúc nãy chúng ta sẽ làm sạch, lọc hết tất cả gạch ra. Các bạn có thể giữ gạch để làm các món khác tùy thích thôi. Bóc miệng cua ra và gạt hết gạch ra ngoài. Sau đó là chúng ta sẽ đem đi rửa. Nhớ cọ kỹ bằng xà phòng, cọ như rửa bát, nhưng phải cẩn thận để không vỡ vỏ. Bây giờ chúng ta sẽ dùng kéo để cắt tỉa xung quanh vỏ. Từ từ nhẹ nhàng thôi. Vỏ nó hơi cứng nên là nếu mà các bạn cắt mạnh quá có thể nó làm vỡ những cả chỗ khác nữa. Cắt lỗ cho to một chút để tẹo nữa chúng ta cho sốt vào. Nhìn như thế này là được rồi. Bây giờ là sốt bechamel, cho bơ và chảo khoảng 20g. Chúng ta đang làm gu, một cách để làm cho sốt đặc hơn. Bơ chảy thì sẽ cho 20g bột mì vào. Trộn đều để bơ và bột hòa quyện lại với nhau. Nấu ở lửa vừa khoảng 3 phút thì đổ sữa từ từ vào, ít một thôi, vừa đổ vừa khuấy. Cho tổng cộng là 500ml sữa, vừa đổ vừa khuấy với lượng nhỏ để tránh cho sốt không bị vón cục. Nếu bị vón cục sẽ có những cục bột đọng lại khi các bạn ăn. Sau khi đổ hết sữa và sốt trông đặc lại như thế này thì nhớ dùng phới để cạo xung quanh đáy nồi tránh bị cháy dính ở đáy. Chúng ta sẽ cho hết chỗ vỏ cua lúc nãy vào để nấu. Ở đây thì mình sẽ nấu ở lửa nhỏ khoảng tầm 30 phút. Mục đích là nấu thật chậm để sốt ngấm được vị cua từ vỏ.
Sau đó khi mà đã hết 30 phút hay là khi các bạn nếm đã được rồi thì hãy lấy nồi ra và chúng ta sẽ lọc sốt để bỏ vỏ. Các bạn đừng nghĩ mình là người ăn ốc hay cua bỏ vỏ, mình tận dụng hết mọi thứ luôn nhé. Nhớ lọc từng chút một để sốt không bị rớt ra ngoài. Lọc xong chúng ta sẽ cho tầm 100g mozzarella cheese và trộn đều tay lên. Sốt còn nóng nên là phô mai tan vào sốt sẽ cực kỳ dễ. Tiếp theo là bào khoảng 2 đến 3 tép tỏi và sau đấy là nêm một chút muối. Nhớ là nếm sốt để xem có vừa miệng chưa nhé. Trộn đều và sốt trông sẽ như thế này. Trong một bát to lấy hết thịt cua và đổ sốt vừa làm vào. Vừa đủ thôi, không cần nhiều quá. Lượng sốt chúng ta vừa làm là có thừa để cho thịt cua của các bạn. Trộn đều lên cho tới khi thịt cua và sốt hòa quyện với nhau. Lấy một ít lá húng quế và chúng ta sẽ nhặt vài chiếc lá con để tạo trang trí. Mình chỉ cần những chiếc lá bé bé khoảng bằng móng tay. Nếu các bạn dùng lá to không có lá bé thì có thể xé ra và cho lên trên. Miễn sao các bạn thấy đẹp là được, trang trí thôi. Tầm khoảng 10 lá là đủ. Bây giờ là cắt bánh mì. Từ bé thì mình đã cực kỳ thích ăn bánh mì mà không có vỏ. Cắt hết vỏ ở 4 cạnh và sau đó cắt đôi thành hình tam giác và xếp vào khay để nướng. Nhớ là phải xếp sao cho bánh mì không được đầy lên nhau. Nướng tầm 3 phút thì chúng ta sẽ rút ra và lật ngược lại. Mình thích ăn bánh mì như này, từ khi đi Tây mới phát hiện ra là người ta bán bánh mì không có vỏ luôn. Lật ngược lại rồi thì chúng ta sẽ nướng thêm khoảng 3 phút nữa. Nhớ là phải giòn đều cả hai mặt và hơi mềm bên trong. Đã đạt chuẩn cơm mẹ nấu rồi. Vỏ cua đã được lọc lúc nãy chúng ta sẽ lấy ra, cho tầm khoảng 2 thìa sốt thịt cua bechamel và trải đều ra tất cả các góc. Trải nhớ là đừng để bị trống. Sau đó là cho sốt cà chua và tương tự thì lại trải đều ra. Nó ở trên lớp sốt trước nên là đừng để trộn hai sốt vào với nhau nhé. Cũng khoảng tầm 2 đến 3 thìa là được. Và cuối cùng không thể thiếu đấy là phô mai mozzarella, cho tùy theo sở thích của bạn. Nướng khoảng 15 phút hoặc cho tới khi vàng tới như thế này là được. Sau đó là trang trí bằng lá húng quế lúc nãy. Bạn nào mà như lúc nãy mình nói không có lá húng quế bé thì có thể lấy lá to và xé rắc lên. Không cần xếp hết, sao cho các bạn tự thấy đẹp là được rồi. Trong đĩa, chọn đĩa to một chút, nhấc cua và cẩn thận đặt lên một nửa đĩa. Nửa còn lại thì xếp bánh mì vào là các bạn bày xong rồi. Xin chúc mừng và đây là kết quả. Và bây giờ thì đã tới lúc ăn thử rồi. Nói chung là nếu mà bạn thích ăn hải sản, thích sốt cà chua, thích ăn đồ Ý và thích phô mai thì đây là một món hoàn toàn phù hợp với cả tất cả các bạn. Mình rất thích ăn hải sản và cua là một trong những loài mà mình thích ăn nhất. Tuy là có hơi phiền một chút vì bạn phải lọc hết vỏ rồi sau đấy mới ăn được, nhưng mà thành quả thì lúc nào cũng xứng đáng thật sự luôn. Có rất nhiều cách để làm món cua và đây là một trong những cách mà mình thích làm nếu mà mình ăn món này một cách nó đặc biệt hơn một chút. Nếu các bạn thích và làm thử theo công thức của mình thì hãy chụp ảnh và tag của mình vào nhé. Instagram và Facebook mình sẽ để ở ngay đây. Xem đến đây rồi thì ngại gì không cho mình một like, share và subscribe cho kênh của mình nhé. Nó sẽ giúp mình rất nhiều. Cảm ơn các bạn. Tạm biệt và see you soon.